Nam ca sĩ nổi tiếng đột tử sau vài giờ kết hôn. Mới đây, sau vài giờ kết hôn, nam ca sĩ người Mỹ Zach Flynn đột ngột qua đời và ra đi ở tuổi 37. Mới đây, theo truyền thông quốc tế đưa tin, nam ca sĩ người Mỹ Zach Flynn bị mất trong tư thế ngủ và ra đi ở tuổi 37. Hiện tại, nguyên nhân dẫn đến cái chết của nam ca sĩ vẫn chưa được thông báo. Đáng chú ý, hôn lễ của nam ca sĩ và Brenda Flynn được tổ chức vào thứ Bảy tuần qua. Ngay sau hôn lễ, anh ra đi vào ngày Chủ nhật sau đó. Chỉ sau vài giờ ngắn ngủi, vợ của anh, cô Brenda Flynn, đã ngay lập tức trở thành quá phụ. Sau sự ra đi đột ngột của chồng, cô Brenda Flynn chia sẻ trên mạng xã hội một video clip được ghi lại trong ngày họ tổ chức hôn lễ. Người đẹp chỉ viết một dòng ngắn ngủi khi chia sẻ clip này, tôi vẫn không thể chấp nhận nổi. Cô Brenda Flynn nghẹn ngào chia sẻ thêm, chúng tôi đã dự định sẽ chụp thêm những bức ảnh kỷ niệm ngày cưới, nhưng giờ đây, tôi đang phải chuẩn bị mọi việc để tổ chức lễ tang cho chồng. Con người ta sinh ra không phải để chịu đựng nỗi đau khủng khiếp như thế này. Tôi cảm thấy mình quá hụt hẫng và cần anh ấy hơn bao giờ hết. Tôi cảm giác mình không chịu đựng hơn được nữa. Chia sẻ về sự ra đi của nam ca sĩ Zach Flynn, người quản lý của anh, bà Brenda Clive viết trên tài khoản mạng xã hội bằng nỗi buồn sâu sắc. Tôi buộc phải thông báo một tin rằng Zach Flynn đã qua đời. Tôi đã cố gắng thực hiện đăng tải này vài lần, nhưng thật khó để có thể nói về điều mà chính mình vẫn chưa thể chấp nhận. Zach Flynn sinh năm 1985 tại một thị trấn ở đông nam Oklahoma. Anh bắt đầu theo đuổi sự nghiệp âm nhạc vào năm 17 tuổi. Nam ca sĩ nhạc đồng quê từng phát hành 2 album và có những đĩa đơn được yêu thích như What's Your Name, Lòng Rút Bách Hùng.